Xin kính chào quý bạn, quý vị. Trước màn hình nhà mình là đôi loa Sensui SB3500 ghép với âm ly Billner SX1500TD, thêm cái nguồn phát là đầu băng cối X2000R. Rất là hay. Trước đây mình từng giới thiệu và báo giá rất chi là đầy đủ tới nhầm rồi. Bây giờ tiếp tục mời nhầm thưởng thức chất âm ca sĩ Chế Linh Thanh Tuyền. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu, còn gì nữa đâu mà buồn với nhớ. Em nói gì, em hứa gì, em ước gì? Ôi bao nhiêu lời mặn nồng nay gửi về đâu? Em ơi tìm đâu ngày xưa, ngày em chưa biết gì, lệ sầu chưa ướt. Cần hai đứa yêu nhau giờ thì cũng yêu mà yêu với chồng. Mộng lòng chết theo rượu nồng pháo cười. Thuyết rồi em đã về vui với người. Xa nhau muôn đời buồn này dẫm nát hồn lòng chết theo rượu nồng pháo cưới. Thuyết rồi em đã về vui với người. Xa nhau muôn đời buồn này dẫm nát. Thank you.
Ok ha. Thì đó là những cái gì trong clip này mình muốn giới thiệu tới anh em. Anh em cần món nào hoặc lấy cả bộ cứ liên hệ mình tư vấn trực tiếp ha. Xin chào, hẹn gặp lại. Xin cảm ơn.